Cái kết của việc tự cao giải phá đếp hả? Ok. Sau Linh xử lý hết đẳng cấp với phần đầu của con AD thì vâng, chúng ta đã thua 2-1. 2 round. Xem tớ làm highlight, tớ thử làm highlight, bật nhạc highlight lên. Kia kia kia. Ui ôi. Ôi ném đi. Cứu đề. Double kill. Nhau không?